kiến chào quý vị. Bảo Trang, Thùy Vân cùng các bạn thiếu nhi thế hệ trẻ xin kính chào quý vị. Yeah! Hôm nay, Trung tâm Thế hệ trẻ đang thực hiện bộ video học đánh vần số số mấy vậy các bạn? Số 2. Đúng vậy, video học đánh vần số 2. Trước hết, chúng ta hãy cùng nhau ôn lại vài bài trong bộ video học đánh vần số 1. Và sau đó chúng ta sẽ bắt đầu video học đánh vần số 2. Các bạn sẵn sàng chưa? Dạ, sẵn sàng rồi. Mình dắt chữ A với các dấu sắc quyền hỏi nhã nặng sắc quyền hỏi nhã nặng. Chữ hát hoa hồng chữ hát chữ hát, âm của chữ hát là h, letter h, sound of h is h. À, hái hoa hồng. Hải hát. Hà hư. Hà hái hoa hồng. Hà hổng hỏi hải. Hà hối hận. Hà hư. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Giống móc cả hai. Y tê giống móc cả hai. Y ngắn có chấm. Y ngắn có chấm. Tê dài gạch ngang. Tê dài gạch ngang. Y Y N I ni N I ni R I ri R I ri S I shi S I shi T I ti T I ti V I vi V I vi S I si S I si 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 song Bây giờ mình dắt chưa với các dấu sắc quyền hỏi ngã nặng sắc quyền hỏi ngã nặng lại. Please repeat. Học chữ K. Yeah!
chữ ca. Chữ ca. Cà. Cà. Con kiến. Con kiến. Cái kèn. Cái kèn. Ca. Ca. Cà. Cà. Chữ ca. Âm của chữ ca là c. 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 Ca. Ca. Kè. Kè. Kế. Kế. Ki. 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 Kiến kê cái kệ. Kiến kê cái kệ. Kiến kéo cái kèn. Kiến kéo cái kèn. Kèn kỳ cục. Kèn kêu kẹt kẹt. Kẹt kẹt. Kèn kỳ cục. Kèn kêu kẹt kẹt. Kẹt kẹt. Cà. Cà. Cờ. Cờ. Cờ yên kiên sắc kiến. Cờ yên kiên sắc kiến. Cá cờ. Cá cờ. Cờ e kè. Cờ e kè. Cờ e kè. Cờ e kè. Cờ y kì. Cờ y kì. Cờ y kì. Cờ y kì. Thank you.
chữ L. Chữ L. Chữ L. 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 Chiếc lá. Chiếc lá. L. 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 Chữ L. Âm của chữ L là L. L. Xin lặp lại. L A La. L A La. L E Le. L E Le. L E Le. L E Le. L I Li. L I Li. L O Lo. L O Lo. L O Lo. L O Lo. L E Le. L E Le. L U Lu. L U Lu. L U Lu. L U Lu. L I Li. L I Li. La. La. Le. Le. Lo. Lo. Lu. Lu. Li. Lan làm bể ly. Lan làm bể ly. Lan lo lắng. Lo lắng. Lan lo lắng. Lo lắng. Lờ bờ hai chữ khác xa. Lờ thì suông sẻ, bờ cha móc ra. Các dấu trong tiếng Việt. Dấu sắc. Dấu huyền. Dấu hỏi. Dấu ngã. Dấu nặng. Sắc, huyền, hỏi, ngã, nặng. Nghe vẻ, nghe về. Nghe về các dấu. Dấu sắc hất qua. Dấu huyền kéo lại. Dấu nặng một chấm. Dấu hỏi công công. Dấu ngã nằm ngang. Nằm ngang ý mà nằm ngang. Nằm ngang dấu ngã. Công công dấu hỏi. Một chấm dấu nặng. Kéo lại dấu huyền. Hất qua dấu sắc. Dấu sắc ý mà dấu sắc. Xin lặp lại theo nhịp. Nghe vẻ nghe ve. Nghe vẻ nghe ve. Nghe về các dấu. Nghe về các dấu. Dấu sắc hất qua. Dấu sắc hất qua. Dấu huyền kéo lại. Dấu huyền kéo lại. Dấu nặng một chấm. Dấu hỏi công công. Dấu ngã nằm ngang. Nằm ngang ý mà nằm ngang. Nằm ngang dấu ngã. Công công dấu hỏi. Một chấm dấu nặng. Kéo lại dấu huyền. Hất qua dấu sắc. Dấu sắc ý mà dấu sắc. Khi lớn lên, dù con em của chúng ta sẽ là bác sĩ, luật sư hay làm gì đi nữa, các em cũng sẽ cần thông thạo tiếng Việt để tiếp xúc với khách hàng, để giao thiệp ngoài xã hội và trong gia đình. Vậy, xin quý phụ huynh hãy giúp cho con em học tiếng Việt, một ngôn ngữ các em cần sử dụng trọn đời. Yeah.
nè. Kính thưa quý vị, sau đây chúng tôi xin giới thiệu chữ M. Chữ M. Chữ M. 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 Mẹ. Mẹ. M. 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 Chữ M. Âm của chữ M là M. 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 M A Ma. M A Ma. M E Me. M E Me. M E Me. M E Me. M I Mi. M I Mi. M O Mo. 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 M U Mu. M U Mu. M U Mu. M U Mu. M I Mi. M I Mi. Ma. Ma. Mẹ. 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 Mi. Mẹ mi mắt, mi môi, mi má bé. Chữ N. Chữ N. Cái nón. Cái nón. Cái nơ. Cái nơ. Cái ná. Cái ná. Cái nồi. Cái nồi. Chữ N. Âm của chữ N là N. N. Chữ N. Âm của chữ N là N. N. Xin lặp lại. N A Na. N A Na. N E Ne. N E Ne. N E Ne. N E Ne. N I Ni. N I Ni. N nói
ni ni. Nam có nón nè. Nam nói ni ni. Nam có nón nè. Ni ăn na no nè. No nè. Ni ăn na no nè. No nè. Excuse me. N u nu. N u nu. N a na. N a na. N ông nông sắc nóng. N ông nông sắc nóng. N u nu. N u nu. N a na. N a na. N ông nông sắc nóng. N ông nông sắc nóng. Tu la nu nu. Mẹ bé em đi đến nhà gửi chè. Em không khóc nhẹ. Tu la nu nu. Mẹ dắt em đi đến nhà gửi chè. Chữ O, âm của O là O. Chữ O, âm của O là O. Chữ O. Chữ O. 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 Bây giờ mình rắc chữ O với các dấu sắc quyền hải nhã. Nắng. O. O. O sắc O. O sắc O. O hình O. O hình O. O hỏi O. O hỏi O. O ngã O. O ngã O. O nặng O. O nặng O. Look like, please repeat. O.
Con bò chơi cò cò. Con bò chơi cò cò. Con cò ho, mẹ cò lo. Con cò ho, mẹ cò lo. Con bò đi đò, nó kêu bò bò. Con bò đi đò, nó kêu bò bò. That knowing at least two languages makes you smarter? Isn't it great? Bravo, bravo! Congratulations to you. Yes, you! The one and only you. You can speak Vietnamese and English. Wow! Chữ ô. Chữ ô. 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 Cái ô. Cái ô. Cái tô. Cái tô. Ô. Ô. Âm của ô là ô. Ô. Âm của ô là ô. Ô. Ô là la. Bây giờ mình dắt chữ ô với các dấu sắc quyền hải nhã nắng. Ô nhã ổ, ô nặng ổ, ô
xin lặp lại. Please repeat. Đọc được chữ này. Cô, cô. Đố các bạn đánh vần được chữ này. Cờ, ô, cô, cô. Cờ, ô, cô, cô. Viết chính tả, đố các bạn biết được chữ cô. Xe, ô, xe, ô. Xin các bạn xem lại mình viết có đúng không? Xin một tràng pháo tay cho bạn nào viết đúng. O O M O M O M O M O N O N O N O N O R O R O R O R O Chờ ô chờ Tờ ô tố Chờ ô chố Vờ ô vố Vờ ô vố Sờ ô sô Sờ ô sô Cô bưng cái tô Cô bưng cái tô Ông cầm ổ ong Ô ô ô ô ô chữ ơ chữ ơ ơ ơ ơ ơ ơ ơ trái ớt trái ớt quả bơ quả bơ lá thơ lá thơ chữ ơ âm của ơ là ơ ơ ơ bây giờ mình rắc chưa ơ
dấu. Sắc quyền hỏi ngã nắng. Đội mũ. Ơ thì thêm râu. Ơ tròn như quả trứng gà. Ơ thì đội mũ. Ơ thì thêm râu. Râu.
gì? Chữ P. Chữ P. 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 Xin lưu ý, trong tiếng Việt, chữ P luôn luôn đi chung với chữ H để trở thành âm F. P, H, F. P, H, F. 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 Tô phở. Tô phở. Lá phổi. Lá phổi. Phú ra phố phá phách. Phú ra phố phá phách. Phát anh phở bỏ phí. Phở bỏ phí. Phi phở phạt. Phở phạt. Phi phở phạt. Phở phạt. Phở phạt. Phở a phá. Phở a phá. Phở e phê. Phở e phê. Phở ê phê. Phở ê phê. Phở y phi. Phở y phi. Phở ô phô. Phở ô phô. Phở ô phô. Phở ô phô. Phở ơ phơ. Phở ơ phơ. Phở ư phư. Phở ư phư. Hợp chữ cu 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 cu. Chữ cu. Chữ cu. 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 Chữ cu. Chữ cu. Xin lưu ý, trong tiếng Việt, chữ cu luôn luôn đi với chữ u để trở thành âm của. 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 Cú u của. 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 Con quả. Con quả. Quả quýt. Quả quýt. Cái quạt. Cái quạt. Quả qua nhà quan ăn quả quýt. Quan quý quýt quá. Quan quay quay cái quạt. Quan cua cái quạt. Quất quất quạ. Quả kêu quá quá. Quả quay quay. Quay quay. Quả quê quá. Quê quá. Hổng dám ăn quýt nữa. Của. Cú u của. Của a qua. Của a qua. Của que que. Của e que. Của e que. Của e que. Của y quý. Của y quý. Của a qua hỏi quả. Của a qua hỏi quả. Quả gì mà ngon ngon thế? Quả khế ăn vào thì chắc là chua, vâng vâng, chua gì để nó cắt cua.
hợp chữ R, cái R. Chữ R. Chữ R. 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 Chữ R. Âm của chữ R là R. R. Cái rổ. Cái rổ. Cái răng. Cái răng. Con rắn. Con rắn. R A ra. R A ra. R E re. R E re. R E re. R E re. R I ri. R I ri. R O ro. R O ro. R O ro. R O ro. R O re. R O re. R U ru. R U ru. R U ru. R U ru. Ra re re. Ra re re. Ri ro ro. Ri ro ro. R ru ru. R ru ru. Ru ru ru. You